kéo cà kéo kẹt, theo gió chiều điệu nhạc xa đưa. Ngồi buồn nhớ mẹ thuở xưa, vừa đưa con ngủ. Vừa đưa con ngủ mẹ vừa giá mây. Nghĩa ơn mẹ tựa biển trời. Nghĩa sâu như biển. Đường về quê mẹ khi nghe tiếng ru khe khè, tôi đều kính thương tất cả người mẹ đang đưa vong bên thềm. Tiếng vong đưa gợi lại bao kỷ niệm êm đềm, nhớ ngày xưa còn bố. Con thường khóc đêm khi rời khỏi vòng tay mẹ, nên mẹ mới buộc túm hai đầu khăn rằng làm chiếc vòng thế bàn tay để vỗ về cho con say ngủ. Vẫn thương mẹ qua tiếng hát thâm trầm, nên con ghiền đưa giống như ghiền sữa ghiền cơm. Còn mẹ thao thức suốt đêm, nhanh tay tiếc bô chấp trăng. Mẹ ngồi thắt giọng chỗ sân bên đèn, thắt xong văng giọng bên thềm. Mẹ đưa em ngủ trong niềm hát ru. Em lớn lên trong niềm ru tiếng vọng, nhưng không buồn nghe tiếng vọng đưa. Dầu tiếng vọng buồn trong những chiều mưa, cho đến sau ngày yên bề gia thất. Sau ngày khai hoa nở nhụy, em mới biết thế nào là tình mẹ khi em đưa con trên vọng dưới. Trước khi lấy chồng thì xa xứ rồi bỏ quê nhà, mẹ trao cho em chức vọng gây phú quốc, cho đứa con gây nghèo cất bước kiếp du quy. Mẹ nghèo ở mãi xó nhà, cho con chiếc vọng chúc qua hồi môn. Ngày nào sanh cái đẻ con, khi con đưa giọng nhớ ơn mẫu tử. Giống hồi môn bên khung cửa ngó nghe ra vườn, trời chưa tối em đã lên đèn thổi lửa, vừa lên giống vừa cất giống ầu ơ. Hát lại câu hát mà mẹ thường ru em ngủ lúc em còn bú ngày xưa. Nuôi con như thể nuôi tầm tầm, không ăn lá mẹ nằm
làm chính ăn lên, như mong con lớn cho nên với đời. Em ơi khi thấy em ngồi trên giọng đưa con, anh ngỡ em là bóng mẹ ngày xưa. Và khi sữa căng em nghe bào bọt trong lòng thì em giả giờ cười rồi cất tiếng ru lên cho sữa thơm chảy chuyển sang huyết quản của con. Để cho tóc đen mau đỏ hơi nhớ thở điệu hòa thì em sẽ thấy thương con. Cũng như mẹ đã thương em khi em đi còn nằm quanh đi ngủ trong vạt áo mẹ hiền. 3 năm bươm ấm ẩm bồng, có nuôi con mới hiểu lòng mẹ cha. Mỗi lần con khóc tu qua, lắng nghe tiếng giọng thương cha mẹ mình.